Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta lại cùng nhau bàn về một cái đề tài vẫn còn được rất là nhiều người quan tâm, đó là vấn đề điều trị Covid-19 tại nhà. Thì như quý vị đã biết đó, là hiện nay thì cái tình hình dịch Covid-19 cũng còn đang là diễn biến phức tạp với các cái số ca nhiễm mới ngày càng tăng cao. Chính vì vậy mà ngành y tế cho phép một số các cái đối tượng là F0 với những cái nhóm đối tượng có các cái triệu chứng nhẹ hoặc là không có triệu chứng được theo dõi và điều trị tại nhà. Và để hỗ trợ cho cái nhóm bệnh nhân này thì ngành y tế cung cấp 3 cái gói thuốc để hỗ trợ cho cái nhóm người bệnh được theo dõi và điều trị tại nhà, gồm có gói thuốc A, gói thuốc B và gói thuốc C. Thì ngày hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu xem là mỗi một cái gói thuốc đó nó gồm những thuốc gì và khi nào thì chúng ta sử dụng những cái thuốc đó và cái cách sử dụng như thế nào đúng với cái phác đồ điều trị của Bộ Y tế đưa ra, cũng như là đúng với sự chỉ định của bác sĩ. Thì đầu tiên chúng ta nghiên cứu về cái gói thuốc A, xem coi là ở trong cái gói thuốc A này gồm những thuốc gì. Thì quý vị đã biết rằng trong cái nhóm mà theo dõi tại nhà thì đa số là không có triệu chứng hoặc là có triệu chứng nhẹ. Thì cái gói thuốc A này gồm có 2 loại thuốc, đó là thuốc hạ sốt và các cái loại vitamin để nâng sức đề kháng cho cơ thể chúng ta. Thì thuốc hạ sốt này quý vị nên biết rằng chỉ khi nào chúng ta sốt trên 38 độ 5 thì chúng ta mới sử dụng nó thôi. Và chúng ta có thể lặp lại 4 đến 6 lần mỗi một đợt uống như vậy. Và nếu vẫn còn sốt thì chúng ta mới lặp lại lần thứ 2, lần thứ 3 vân vân. Kế đến là các loại vitamin. Vitamin thì chúng ta uống 2 lần một ngày. Và cái gói thuốc này được dùng để hỗ trợ cho người bệnh uống trong vòng 7 ngày. Thì cái nhóm thuốc mà hạ sốt đó thì gồm có cái tên gốc của nó là acetaminophen hay còn gọi là paracetamol, và nó có nhiều các cái biệt dược khác nhau ở trên thị trường như là Habacol, Titenol hay là Efferalgan, cái dạng sủi bọt. Cái thứ ba nữa là cái loại Efferalgin mà người ta có thể điều chế ở dưới cái dạng viên đạn để đặt hậu môn cho các cái em bé hoặc là người lớn mà vì một lý do nào đó không có thể đưa vào đường miệng được thì người ta chế ra dưới cái dạng viên đặt hậu môn như vậy. Thì chúng ta cùng tìm hiểu coi là khi mà chúng ta bị sốt thì chúng ta uống với cái liều lượng như thế nào. Đối với người lớn và trẻ em trên 12 tuổi đó thì mỗi lần chúng ta uống từ 500mg cho đến 650mg một lần và được dùng 4 đến 6 giờ uống một liều nếu vẫn còn sốt. Còn nếu không sốt thì quý vị không nên uống. Và tổng cái số liều mà trên 24 giờ thì không được quá 4 gram. Đó là đối với người lớn. Còn đối với trẻ em mà dưới 1 tháng tuổi đó thì chúng ta tính theo mg trên cân nặng của bé. Trung bình thì từ 10 đến 15mg trên 1 kg thể trọng trên một liều. Và cũng như người lớn, chúng ta uống từ 4 đến 6 lần, 4 đến 6 giờ một lần nếu mà cần thiết. Còn khi mà dưới 38 độ 5 chúng ta có thể dùng các cái biện pháp khác như là chườm mát cho bé chẳng hạn. Còn đối với trẻ trên 1 tháng tuổi đến dưới 12 tuổi thì cũng 10 đến 15mg trên 1 kg cơ thể trên một liều, và cũng khoảng cách từ 4 đến 6 giờ chúng ta dùng cho bé một lần, và tối đa là 5 liều trong vòng 24 giờ thôi. Đó là cái liều hạ sốt. Kế đến là cái nếu mà chúng ta không dùng đường uống mà chúng ta dùng cái đường mà đặt ở hậu môn cho bé đó, thường là cái viên đạn đặt là người ta chế Efferalgan dưới cái dạng mà đưa vào cái đường trực tràng cho bé. Thì để hạ sốt cho bé đó thì có thể đưa vào trực tràng cứ 4 đến 6 giờ một lần khi mà cần thiết thôi. Thì nó có nhiều cái viên đạn, nó cái liều lượng khác nhau như là 20mg, 40mg, 80mg và 120mg, thì tùy theo cái cân nặng của bé mà chúng ta đặt vào cái hậu môn cho bé. Cứ 4 đến 6 tiếng đồng hồ chúng ta có thể lặp lại một lần. Và chúng ta ngoài khi mà chúng ta đặt như vậy mà nếu bé vẫn còn sốt thì chúng ta có thể dùng các cái biện pháp khác như là lau mát cho bé chẳng hạn. Rồi cái liều mà dùng cho các cái trẻ em dưới 2 tuổi thì cũng tùy từng cái cân nặng của bé để mà chúng ta tính cái liều cho nó phù hợp.
Thì ở trên màn hình quý vị đó là một số các cái biệt dược mà hiện nay trên thị trường bán rất là nhiều, đó là Habacol Extra chẳng hạn, thì nó có hai màu, màu trắng hay màu đỏ gì cũng đều giống nhau nha các bạn. Có nhiều người đến các cái tiệm thuốc Tây đòi là phải có cái Habacol nhưng mà màu đỏ hay là màu trắng, thì cái đó không cần thiết nha quý vị, tại vì cái màu là do cái nơi sản xuất người ta mà phối hợp các cái màu cho nó sinh động cái sản phẩm của người ta thôi, chứ không ảnh hưởng gì tới chất lượng. Màu trắng hay màu đỏ gì cũng giống nhau. Hoặc là paracetamol trên màn hình quý vị đó thì cũng thấy người ta đóng gói cái liều lượng đó là 500mg trong một viên. Rồi cái viên efferengen mà đặt vào hậu môn cho bé đó, thì quý vị khi mà ở nhà đó quý vị dự trữ sẵn đó, thì chúng ta đưa cái viên thuốc này vào cái tủ đá của cái tủ lạnh mình đó, để cho nó đông cứng lại, thì khi mà mình đưa vào cái hậu môn cho bé mới được nha quý vị. Ngoài ra thì cái gói A này lại còn có một cái nhóm vitamin nữa, thì ở trong này nó có thể là có vitamin C, có thể là vitamin D, hay là các cái loại polyvitamin, tức là cái vitamin tổng hợp, thì chúng ta có thể uống 1 hoặc là 2 lần trong một ngày. Ngoài những cái vitamin này, chúng ta có thể là dùng các cái vitamin trong các cái thực phẩm, chẳng hạn như là rau củ quả mà chúng ta dùng hàng ngày, cũng cung cấp cho cơ thể chúng ta những cái hàm lượng vitamin nhất định, làm giúp cho cơ thể chúng ta có cái sức đề kháng để chống lại với vi khuẩn. Thì đó là các cái thành phần trong cái gói thuốc A. Thì chúng tôi xin nhắc lại, gói thuốc A thì có hai loại thuốc thôi, một loại thuốc hạ sốt và một loại thuốc vitamin. Thì cái loại thuốc hạ sốt chúng ta chỉ uống khi nào mà chúng ta có sốt thôi, trên 35 độ, xin lỗi quý vị, trên 38 độ 5 thì chúng ta mới uống. Còn nếu dưới thì chúng ta cũng không cần uống nha quý vị. Chứ không phải là chúng ta cứ lãnh được một cái gói thuốc A về là chúng ta cứ vậy uống. Và cái gói thuốc A này thì cũng chỉ có uống trong vòng 7 ngày thôi. Đó là cái gói thuốc A. Còn kế đến là cái gói thuốc B. Cái gói thuốc B thì nó có hai cái nhóm thuốc, đó là cái nhóm kháng viêm, tức là cái nhóm corticoid đó, và cái thuốc chống đông. Thì cái gói thuốc B này chỉ dùng trong vòng 3 ngày thôi. Và đây là những cái loại thuốc đặc trị, cho nên là phải có có ý kiến điều trị của bác sĩ thì chúng ta mới uống. Và đối với lại cái gói thuốc B này đó thì chỉ sử dụng trong một số những cái trường hợp đặc biệt và có những cái dấu hiệu mà bệnh chuyển nặng thì chúng ta mới uống thôi. Biểu hiện ở đây là chúng ta cảm thấy khó thở, nhịp thở nhanh, có thể là đối với người lớn thì trên 20 lần trên 1 phút. Và khi mà chúng ta đo cái độ bão hòa oxy trong máu ngoại vi đó thì SpO2 nó dưới 95%, mà chúng ta chưa có thể liên hệ được với y tế địa phương thì chúng ta mới sử dụng cái gói thuốc B này. Và cũng xin nhắc lại là gói thuốc B là cái nhóm thuốc đặc trị, cho nên là chúng ta phải uống theo cái sự hướng dẫn của bác sĩ. Và cái gói thuốc B này người ta cung cấp cho chúng ta cũng không được uống quá 3 ngày. Và trong cái thời gian này thì người bệnh vẫn phải tiếp tục để liên hệ với y tế địa phương để được hỗ trợ. Thì bác sĩ sẽ đánh giá cái tình trạng bệnh nhân, coi là có cái chỉ định phải nhập viện hay không, và có các cái triệu chứng tăng nặng hay không, thì bác sĩ sẽ cho uống cái gói thuốc B này. Thì đối với cái nhóm kháng viêm á, tức là cái nhóm corticoid á, thì hiện nay trên thị trường nó có nhiều các cái biệt dược khác nhau. Thứ nhất phải kể đến là dexamethasone, thì người ta đóng cái hàm lượng rất nhỏ là 0,5mg một viên thôi. Thì như vậy đó, khi mà có các cái triệu chứng trở nặng như vậy thì chúng ta uống một lần 12 viên. Quý vị nên nhớ là 12 viên thì nó tương đương với 6mg. Cho nên là chúng ta uống một liều duy nhất thôi, rồi chúng ta báo với lại y tế địa phương để chúng ta được hỗ trợ, và cần thiết thì chúng ta sẽ phải được nhập viện. Còn nếu không có dexamethasone thì chúng ta uống methylprednisolone 16mg, chúng ta cũng uống một viên duy nhất thôi. Còn nếu không có methylprednisolone thì chúng ta uống prednisolone 5mg, thì chúng ta uống một lần 8 viên. Và thường là những cái này thì chúng ta phải uống vào buổi sáng và uống sau khi ăn sáng xong thì chúng ta mới uống để tránh cái kích ứng dạ dày của chúng ta. Và cái thuốc này thì cái nhóm thuốc này cũng không có nên uống quá 3 ngày. Chúng tôi xin nhắc lại là uống một trong 3 thứ này, chứ không phải là chúng ta uống hết 3 thứ này nha quý vị. Có dexamethasone thì chúng ta uống dexamethasone, chúng ta uống 12 viên một lần duy nhất.
Còn nếu không có dexamethasone thì chúng ta uống methylprednisolone 16mg, uống một viên duy nhất. Còn nếu trường hợp không có methylprednisolone mà ở địa phương của quý vị, trong cái gói thuốc đó người ta cung cấp cái prednisolone 5mg thì chúng ta uống một lần 8 viên sau khi chúng ta ăn sáng xong. Nên nhớ quý vị uống một trong 3 thứ thôi nha quý vị. Hiện nay thì có một số người truyền nhau một cái toa thuốc và vì một lý do nào đó quý vị chưa có hiểu cặn kẽ cho nên là quý vị uống một lúc mà 3 cái thứ này thì cực kỳ nguy hiểm cho cái đường ruột của chúng ta cũng như là những cái hệ lụy khác mà cái nhóm corticoid này nó đem lại. Kế đến là cái thuốc chống đông. Thì khi mà cái người bệnh mà có những cái triệu chứng trở nặng như là nhịp thở trên 20 lần trên phút và SpO2 dưới 95% thì ngoài cái thuốc corticoid ra thì chúng ta còn được uống cái thuốc kháng đông để tránh những cái trường hợp mà đông máu như quý vị. Thì cũng có ba cái loại trong một cái gói thuốc đó, thì tùy địa phương mà người ta cung cấp cho các bạn cái thuốc gì thì có thể là cái thuốc đầu tiên ở trên màn hình quý vị thấy đó là Rivaroxaban 10mg thì chúng ta cũng uống một viên trên một ngày đó, hoặc là nha quý vị, chứ không phải và nha quý vị, hoặc tức là có cái thứ trên thì uống, còn không thì phải uống thứ dưới là Abisaban 2,5mg, chúng ta uống một viên và 2 lần trên một ngày. Rồi hai thứ đó mà không có nữa thì chúng ta uống cái nhóm thứ ba, tức là Dabigatran 220mg, chúng ta cũng uống một viên trên một ngày. Và các cái thuốc này chúng ta cũng không uống quá 3 ngày. Quý vị nên nhớ như vậy. Và trong khi chờ đợi được sự trợ giúp của các cái ngành y tế địa phương thì chúng ta uống cái thứ này để tránh cái tình trạng có những cái biến chứng huyết khối ở trong cơ thể chúng ta. Đó là các cái loại thuốc ở trong cái gói thuốc B cũng như là cái cách sử dụng các cái loại thuốc đó. Cái gói thuốc cuối cùng là gói túi thuốc C. Thì quý vị, gói thuốc mà hỗ trợ cho người bệnh điều trị Covid-19 này tại nhà đó thì nó có, ngoài cái gói A, gói B thì nó còn có cái túi thuốc C nữa. Thuốc C thì trong đó nó có cái thuốc Monupiravir. Đây là một cái loại thuốc đặc trị kháng virus nha quý vị. Và trong cái chương trình mà cấp thuốc cho F0 điều trị tại nhà đó thì Bộ Y tế mới thêm cái Monupiravir này vào trong cái gói thuốc C. Và vì đây là một cái loại thuốc hoàn toàn mới cho nên là đòi hỏi người bệnh chúng ta phải có một cái phiếu cam kết sử dụng thuốc, đồng ý tham gia vào cái chương trình sử dụng thuốc này. Nó gọi là cái chương trình mà sử dụng thuốc Monupiravir có kiểm soát tại cộng đồng cho những cái bệnh nhân mắc Covid ở thể nhẹ nha quý vị. Không phải là chúng ta nói rằng đây là cái thuốc đặc trị Covid, cái SARS-CoV-2 là Monupiravir này mà chúng ta sử dụng trong những trường hợp nặng. Không phải nha quý vị. Đây là thuốc đặc trị Covid-19 nhưng mà chỉ được dùng trong những trường hợp mà ở thể nhẹ thôi quý vị. Trong khi mà chúng ta đang là sử dụng cái Monupiravir này mà có những dấu hiệu trở nặng thì ngay lập tức chúng ta cũng phải ngưng lại và chuyển qua cái gói thuốc B. Thì quý vị biết là gói thuốc B là gồm có thuốc kháng viêm và thuốc chống đông. Chúng ta phải ngưng lại cái Monupiravir này nha quý vị. Hiện nay có một số quý vị cũng hiểu nhầm rằng Monupiravir là cái thuốc đặc trị Covid-19 cho nên là đối với những người mà bị nặng thì mới uống. Không phải quý vị. Đây là một thuốc đặc trị đang là được Bộ Y tế thử nghiệm và chúng ta phải hợp tác với nhân viên y tế ký vào một cái giấy chấp thuận tham gia cái chương trình này. Thì quý vị nên biết rằng đây chỉ là cái thuốc điều trị trong những trường hợp mà nhiễm Covid-19 nhẹ thôi. Thì cái gói thuốc C này cũng đủ dùng trong 5 ngày. Và cái liều lượng của nó thì người ta có nhiều các cái hàm lượng khác nhau, có viên 200, viên 400, nhưng mà tổng số liều của nó một ngày là 1.600mg thì chúng ta chia làm hai lần, buổi sáng buổi chiều. Buổi sáng 800mg và buổi chiều 800mg nha quý vị. Thì đó là cái gói thuốc C. Thì quý vị đã biết là ở trên màn hình quý vị đó là cái viên Monupiravir. Cái Monupiravir này thì nó là một cái thuốc đặc trị được Bộ Y tế cho phép điều trị những bệnh nhân mà
nhiễm Covid-19 ở thể nhẹ. Còn khi mà chúng ta đang là sử dụng cái Molnupiravir này mà có những cái dấu hiệu trở nặng thì ngay lập tức chúng ta phải ngưng cái thuốc gói thuốc C này và chúng ta quay trở lại uống cái gói thuốc B trong khi chờ đợi sự giúp đỡ của ngành y tế địa phương. Thì cái nhóm C này là cái nhóm thuốc kháng virus, nó được điều trị trong vòng 5 ngày. Cũng có một số địa phương dùng cái thuốc đặc trị thứ hai là Favipiravir, thì cái thuốc này được điều trị từ 7 tới 14 ngày. Và tương tự như cái nhóm thuốc B thì Bộ Y tế quy định là không có dùng cái nhóm thuốc C này cho những phụ nữ đang mang thai hoặc là có kế hoạch mang thai, và đối với những bệnh nhân đang cho con bú cũng không có được dùng cái gói thuốc C này nha quý vị. Thì nói tóm lại là trong cái túi B và túi C thì cả hai túi này đều không được dùng cho phụ nữ mang thai và phụ nữ đang cho con bú nha quý vị. Thì chúng tôi vừa trình bày với quý vị về 3 cái túi thuốc để điều trị cho các cái bệnh nhân nhiễm Covid được theo dõi và điều trị tại nhà, gồm có túi thuốc A, túi thuốc B và túi thuốc C. Tôi xin nhắc lại một lần nữa để quý vị hiểu rõ là gói thuốc A thì gồm có thuốc hạ sốt và vitamin để nâng sức đề kháng cơ thể. Đối với thuốc hạ sốt, chúng ta chỉ uống khi nào chúng ta có sốt trên 38 độ 5 thôi. Còn nếu không có sốt thì chúng ta không dùng nha quý vị. Rồi cái nhóm cái gói túi thuốc B đó thì nó gồm có thuốc kháng viêm và kháng đông. Thì khi nào mà chúng ta đang là theo dõi ở nhà mà có những cái triệu chứng trở nặng như là nhịp thở đối với người lớn mà trên 20 lần trên 1 phút và cái nồng độ oxy trong máu ngoại vi đó nó dưới 95% thì chúng ta mới sử dụng cái gói thuốc B này, trong khi chúng ta vẫn phải liên lạc với y tế địa phương để được họ trợ giúp chúng ta. Và cái gói thuốc C là cái gói thuốc đặc trị gồm có thuốc Molnupiravir, thì đây là một cái loại thuốc đặc trị đang được Bộ Y tế tham gia thử nghiệm lâm sàng. Do đó chúng ta phải có những cái bản cam kết tham gia vào cái chương trình điều trị này. Và mặc dù nó là một cái thuốc đặc trị nhưng mà Bộ Y tế chỉ cho phép điều trị những cái trường hợp F0 ở thể nhẹ thôi nha quý vị. Xin nhắc lại là mặc dù nó là một cái loại thuốc đặc trị nhưng mà lại chỉ dùng trong trường hợp bệnh nhẹ thôi. Và trong khi chúng ta đang là dùng cái Molnupiravir này mà có dấu hiệu trở nặng thì ngay lập tức chúng ta cũng phải ngưng lại và quay trở lại uống cái thuốc ở cái gói túi thuốc B, trong khi chúng ta chờ đợi sự trợ giúp của nhân viên y tế địa phương. Thì đó là những cái thông tin về cái cách sử dụng các cái gói thuốc để điều trị F0 tại nhà. Hy vọng rằng những cái vấn đề chúng tôi vừa trình bày ở trên sẽ giúp cho quý vị hiểu rõ và đúng về cái cách sử dụng các cái loại thuốc ở trong từng túi thuốc đó như thế nào để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cho cộng đồng, góp phần đẩy lùi cái đại dịch Covid-19 này để chúng ta đón một cái mùa xuân mới đang đến rất gần rồi. Xuân Nhâm Dần sẽ đem đến cho quý vị